Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm cái bánh hấp nha, bánh hấp bột gạo, mềm mềm dẻo dẻo, có thêm phần nhân ở bên trong. Thay vì làm bánh đúc mặn thì làm kiểu này nhanh gọn lẹ, không có cần phải khuấy bột riêng, cứ cho vô mình hấp chung một lần, nhanh tiện mà ngon. Thì mời các bạn mình cùng xem luôn nha. Trước hết là mình dùng một chén bột gạo 150g, còn bên này là 50g bột năng thì mình lường bằng chén luôn. Gia vị thì các bạn có muối, đường, hạt nêm và một ít tiêu xay, thì mỗi loại khoảng nửa muỗng cà phê vậy đó. Cho vào phần bột thì bột nó mới vừa ăn, nó mới ngon. Nhưng thì mình có một cây xúc xích tươi ha. Và bên đây là 150g thịt nạc mình xay sẵn cùng với một củ hành tím cho nó thơm. 500ml nước cốt dừa nha. Nếu mà các bạn thích béo quá thì mình pha nước cốt hơi đặc một chút. Rồi bây giờ sẽ pha bột nè, cho hết một chén bột gạo vào thau. Cùng với 50g bột năng là tổng cộng 200g. Muối, đường, hạt nêm và tiêu. Nước cốt dừa nửa lít cũng cho hết vào thau luôn. Rồi trộn đều tất cả lên. Cái phần gia vị mình nêm vào trong bột sẵn vậy là phần bột của mình nó vừa ăn nó mới ngon. Còn các bạn không nêm là nó lạc, không có ngon đâu. Bột này mình không có cần phải xào ở trên bếp, không cần phải khuấy gì hết, nên là cứ nêm trực tiếp vô luôn, để cho nó hơi vừa ăn vậy đó. Rồi chút nữa mình còn ăn kèm với nước mắm. Khuấy đều xong thì để yên cho bột nó nghỉ đi, để cho nó nở bánh nó mới mềm. Cây xúc xích bây giờ mình cũng cắt ra, cắt nhỏ nhỏ hạt lựu vậy đó. Còn nếu mà các bạn không thích xúc xích thì mình thay bằng chả lụa hoặc là lạp xưởng á, mình cũng cắt ra nhỏ nhỏ đều đều sợi sợi, rồi cái mình cắt lại hạt lựu. Thì khi mà xào chín á, nó quyện đều với thịt xay, cho vào trong bột, phần bột nó mới đều, nó mới ngon nha, ăn nó không ngán. Ở trong kênh mình có bán thêm các sản phẩm liên kết đó, thì mời các bạn bấm vào góc trái video hiện lên chữ xem sản phẩm, cái bấm vào cái chữ xem sản phẩm, giá cả chi tiết sản phẩm luôn, mua ủng hộ mình nha. Củ hành tím hơi lớn một chút để xào nhân. Còn không thích củ hành tím thì các bạn thay bằng một góc củ hành tây, cũng thơm lắm á. Hành tím và tỏi cũng thơm. Hoặc là hành lá mình sấy lên mình xào cũng thơm luôn, để xào phần thịt cho nó dậy mùi lên nó mới ngon. Bắt cái chảo lên cho 2 muỗng canh dầu ăn, rồi cho hành tím vô mình phi lên cho nó thơm. Tiếp theo là cho thịt xúc xích hồi nãy mình sắc nè, cũng xào lửa lớn nha, để cho cái phần này nó săn lên. Mình xào nhân cho nó chín trước thì cho vào trong bột nó mới chín kỹ, chứ các bạn không xào nhân là nó không thơm, mà một chút mình hấp cùng với bột nó không chín kỹ đâu. Cuối cùng là mình cho tiếp hành lá sắc nhỏ vô. Bột mình đã nêm sẵn, còn cái cây xúc xích này nó cũng có gia vị sẵn rồi nè. Rồi tắt bếp. Khuôn thì mình dùng những cái khuôn nhỏ nhỏ, khuôn nhôm tròn. Quét sơn lớp dầu rồi cái bắt lên mình hấp cho nóng khuôn. Gót phần bột qua bên, cho có cái cào mỏ nhọn dễ gót vào trong khuôn nè. Quay qua bên này nước nó cũng sôi thì bây giờ các bạn sẽ lấy ra, mình sẽ cho khuôn bánh nha. Gót bột vô nửa khuôn thôi, mình trừ hao chút rồi mình còn múc nhân cho vô. Với cái bánh này các bạn phải làm mỏng mỏng nó mới ngon, làm dày quá nó không ngon đâu, bột nó dễ bị lắng ở bên dưới lắm. Mình gót hết đều hết những cái khuôn, mỗi cái khuôn là nửa bột là được. Tiếp theo thì mới múc nhân cho. Bột này nó chưa có hết đâu, mỗi một cái khuôn bánh thì mình múc một ít nhân thôi, khoảng nửa muỗng canh nhân là nó vừa. Để vô vậy nó đều với bột một chút, các bạn hấp ra nhân và bột nó bám đều với nhau, nó cũng không có bị lắng bột ở dưới đáy khuôn nữa. Còn phần bột còn lại thì chút nữa mình sẽ hấp ở trong cái khuôn silicon chịu nhiệt nha. Mình sẽ hấp 2 loại khuôn. Nước đang sôi thì để lửa vừa thôi, các bạn sẽ hấp khoảng 15 phút cho bánh nó chín. Đủ thời gian là bánh chín nè. Thơm quá chừng luôn, thơm cái mùi nước cốt dừa đó các bạn. Bánh nó chín rồi thì mình lấy cái này ra, rồi cho cái khuôn silicon vô mình hấp tiếp. 2 loại khuôn. Cái khuôn silicon này thì lấy ra liền được, tại vì nó không có bị dính, nên là các bạn tách ra nó dễ lắm, nó không có bị dính khuôn đâu. Còn cái khuôn nhôm và khuôn inox thì các bạn phải chờ thật là nguội, lấy ra nó mới không có bị dính khuôn, chứ lấy nóng quá là cái bánh nó bị bể á, nhìn nó không có được đẹp. Bánh nước cốt dừa thì chờ nguội nguội một chút ăn nó mới ngon. Còn mà bánh như hấp mà không có nước cốt dừa đó
Tùy theo các bạn làm như bánh đúc nóng á, thì mình ăn nóng nóng. Còn này bánh đúc nước cốt dừa theo kiểu miền Tây là phải ăn nguội, tháo ra nó dễ dàng vậy nè, nó tróc lóc có nhân và bột mình thấy nó cũng đều, cái bánh nó cũng ngon ha, nó không có bị tách rời, khỏi phải khuấy bột ở trên bếp. Thay vì các bạn khuấy bột rồi mình hấp khuôn chờ cho nó chín rồi xào nhân riêng để lên, thì làm cái bánh mặn kiểu này nhanh gọn hơn, đơn giản hơn nhiều luôn. Thời gian hấp cũng nhanh nữa, 15 phút là đã có bánh ngon ăn rồi, nó không có bị dính. Trong bột có nước cốt dừa, nó cũng có cái chất dầu, và khi mà mình xào nhân á, ở trong nhân nó cũng có cái chất dầu nữa, nên là nó quyện vào trong bột, bột bánh nó bóng mềm thơm chứ nó không dính gì hết á. Chỉ có 2 loại bột 200g thôi mà mình ra quá chừng bánh luôn. Nhiêu đây là khoảng 5 đến 6 phần ăn luôn á. Bánh này thì ăn cùng với rau sống sắc nhỏ, dưa chua nè, nước mắm tỏi ớt, chua ngọt. Ăn chan cùng nó mới ngon, giống như là các bạn ăn bánh ướt hay là bánh mặn vậy đó. Chứ còn ăn không á, thì cũng ngon nhưng mà dễ ngán lắm. Có thêm nước mắm và rau nó không có ngán. Một ít đồ chua, nó chua chua ngọt ngọt, cay cay mặn mặn. Bánh á, thì thơm béo nè, nó dậy cái mùi nước cốt dừa đó các bạn, nên là cái bánh ăn ngon lắm. Nếu mà các bạn không dùng nước cốt dừa, dùng nước lọc cũng được, nhưng mà nước lọc nó sẽ không có ngon bằng cái nước cốt dừa đâu. Cho nước cốt dừa vào trong bột á, bánh của mình nó cũng có thêm độ mềm, ăn trong ngày cũng ngon. Còn nếu muốn ăn qua ngày hôm sau thì các bạn cứ hấp vào buổi chiều rồi để nguyên ở trong cái khuôn vậy đó. Khi nào ăn á thì qua ngày hôm sau mình lấy ra khỏi khuôn mình ăn, không có cần phải hấp lại. Bánh nó vẫn mềm dẻo ngon chứ nó không cứng. Để qua ngày hôm sau thì hấp buổi chiều nha, chứ hấp mà có nước cốt dừa đó các bạn hấp buổi sáng qua ngày hôm sau sợ nó cũng dễ bị hôi nước cốt dừa lắm. Dai dai mềm mềm nè. Bánh này mà các bạn thích ăn mềm cũng có thể ăn được, mà thích dai dai á cũng có thể chọn lựa được luôn. Nó vừa lắm, không quá mềm mà nó cũng không bị quá cứng. Dai mềm ngon hơn so với bánh đúc mà các bạn hấp theo kiểu xưa. Bánh đúc mà hấp theo kiểu xưa khuấy bột á, thì bột nó sẽ mềm hơn cái này một chút. Ngon hơn cả bánh ít trần bột nếp luôn. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã luôn theo dõi ủng hộ kênh, vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình nha. Và mời các bạn bấm vào góc trái video xem sản phẩm, hoặc là bấm vào ảnh kênh chuyển đến cửa hàng. Thì ở trong cửa hàng mình có để nhiều sản phẩm chi tiết hơn, thì các bạn bấm chọn lựa mua ủng hộ kênh mình ha. Bây giờ thì xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.